Các bác có bao giờ thấy mình trồng rau rất chăm, nhưng cứ được một lứa là lại phải làm lại từ đầu không? Gieo hạt, chờ cây nảy mầm, che nắng, tránh mưa, bắt sâu, bón phân, rồi hái được vài bữa thì cây già, xong lại nhổ bỏ, lại làm đất, lại gieo tiếp. Lúc đầu thì vui lắm, nhưng làm vài vòng như vậy, nhất là với những bác bận rộn, nhiều khi chưa kịp có rau ăn đều thì đã thấy mệt trước rồi. Ở quê thì còn đỡ, vì có đất rộng, có góc này góc kia để xoay vòng. Nhưng ở nhà phố, ban công hay sân thượng, chỉ có vài thùng xốp, vài cái chậu. Nếu chọn cây không khéo thì rất nhanh nản. Có khi mua đất, mua phân, mua giống, tốn cũng kha khá, nhưng thu lại chỉ được vài bữa rau. Vậy nên, trong làm vườn gia đình, ngoài những loại rau ngắn ngày để ăn nhanh, cô bà thấy các bác rất nên có một nhóm cây sống lâu. Những cây này giống như vốn gốc của khu vườn. Mình trồng một lần, chăm cho nó bén rễ khỏe, rồi sau đó cứ cắt lá, hái ngọn, tỉa cành mà dùng dần. Không phải ngày nào cũng có cả rổ rau đầy, nhưng lúc cần nấu bát canh, làm đĩa rau thơm, cuốn miếng thịt, pha ly nước mát, trong nhà luôn có thứ để hái. Hôm nay, cô Ba Garden sẽ chia sẻ với các bác những loại rau, quả và cây gia vị rất đáng trồng theo kiểu đó. Có loại cực kỳ quen với bữa cơm Việt, có loại trồng trong chậu vẫn được, có loại hợp vườn quê, có loại hợp ban công nhỏ. Nhưng cô ba cũng nói thật luôn, không phải cây nào cứ nghe lâu năm là đem về trồng được. Cây nào cần nắng, cây nào sợ úng, cây nào bò lan quá mạnh, cây nào chỉ hợp vùng mát, mình phải biết trước thì trồng mới bền. Vì cái các bác cần không phải là một khu vườn trông thật hoành tráng trong vài tuần đầu. Cái mình cần là một góc vườn sống được lâu, dùng được thật, ít tốn công, ít tốn tiền và hợp với chính căn nhà của các bác. Một khu vườn gia đình nếu muốn nhẹ công hơn nên có 2 lớp. Lớp thứ nhất là rau ngắn ngày, trồng theo mùa, thu nhanh, ăn nhanh. Lớp thứ hai là cây sống lâu, cây tái sinh, cây cắt xong mọc lại, cây có thể đứng trong vườn nhiều tháng, nhiều năm. Khi 2 lớp này kết hợp với nhau, khu vườn sẽ đỡ bị đứt quãng. Hôm nào chưa kịp gieo lứa rau mới, các bác vẫn có bụi hẹ để cắt, chưa có cải, vẫn còn rau ngót nấu canh. Thiếu rau thơm, ra chậu bạc hà, húng lủi ngắt vài nhánh. Có bữa nướng cá, chỉ cần một nhánh hương thảo là món ăn đã khác hẳn. Đó mới là cái hay của vườn tự cung tự cấp. Trước khi nói đến từng loại cây, cô bà muốn các bác để ý một chuyện rất quan trọng. Cùng một cây, nhưng trồng ở 2 nhà khác nhau có thể cho kết quả hoàn toàn khác nhau. Nhà có nắng sáng khác với nhà bị nắng chiều hắt vào tường bê tông. Vườn quê đất rộng khác với ban công chung cư. Miền Bắc có mùa lạnh khác miền Nam nắng nóng quanh năm. Miền Trung có đơi gió Lào, đất cát, nắng rất gắt. Vùng cao mát mẻ lại hợp với những loại cây mà đồng bằng trồng khá vất vả. Vì vậy, các bác đừng chọn cây chỉ vì thấy người khác trồng đẹp. Hãy nhìn lại chỗ của mình trước. Góc đó có nắng mấy tiếng một ngày? Mưa có tạt vào không? Đất có bị đọng nước không? Mình có thường xuyên đi ngang qua để tiện hái không? Và quan trọng nhất, nhà mình có thật sự ăn lại cây đó không? Một điều nữa là cây lâu năm không có nghĩa là trồng xong bỏ mặc. Nó vẫn cần đất khỏe, rễ khỏe, ánh sáng phù hợp và cách thu hoạch đúng. Nếu các bác cứ hái trụi, cắt sát gốc để đất kiệt dinh dưỡng thì cây nào rồi cũng yếu. Nếu phải chọn một cây đơn giản để bắt đầu, cô bà sẽ nghĩ ngay đến hẹ. Hẹ không màu mè, không cần diện tích lớn, nhưng dùng trong bữa ăn thì rất tiện. Một chậu hẹ nhỏ đặt ở ban công, mép sân hoặc góc vườn có nắng, chăm ổn một chút là có thể cắt nhiều lần. Cắt xong, chừa lại gốc, cây lại nhú lá mới. Bữa nào nấu canh đậu hũ, cho ít hẹ vào là thơm. Làm trứng chiên hẹ cũng ngon. Nấu cháo, nấu mì, làm bánh hẹ. Với nhà ít đất, hẹ là một trong những cây rất đáng có vì nó không chiếm chỗ mà vẫn dùng được thường xuyên. Nhưng trồng hẹ cũng đừng quá chủ quan. Nhiều bác cắt sát quá, làm cây yếu dần. Có bác để chậu trong góc thiếu nắng, lá cứ dài ngoằng, nhỏ và vàng. Có bác cắt hết lứa này đến lứa khác, nhưng không bồi thêm gì cho đất. Cách làm nhẹ nhàng thôi, cho hẹ chỗ có nắng, đất tơi, thoát nước,
Khi cắt thì chừa gốc. Sau vài lần thu hoạch, thêm ít phân hữu cơ hoai, phân trùng quế hoặc phủ thêm lớp đất mới mỏng. Chăm như vậy, một bụi hẹ có thể ở với mình khá lâu. Sau hẹ, cô bà rất thích rau ngót. Rau ngót là kiểu cây rất nhà quê, nhưng là thế nhà quê dễ thương và thực tế. Không cần quảng cáo nhiều, không cần nhìn sang, nhưng cứ có vài bụi sau bếp là lúc nào cũng thấy yên tâm. Hôm nào bí món, hái một nắm lá, nấu với thịt bằm, tôm khô, tôm tươi, hoặc nấu không cũng đã có bát canh ngọt mát. Rau ngót hợp nhất là trồng ngoài đất, nhưng nếu nhà phố có thùng lớn hoặc chậu đủ sâu thì vẫn trồng được. Chỉ cần các bác đừng dùng chậu quá nhỏ. Cây này là cây bụi, nó cần không gian để rễ phát triển và đâm nhiều cành. Một lỗi rất thường gặp là để rau ngót cao quá mà không cắt. Nhìn thì tưởng cây lớn tốt, nhưng cành già, lá ít ngon, cây lại không ra nhiều chồi non. Với rau ngót, thỉnh thoảng cắt tỉa đúng cách sẽ giúp cây trẻ lại. Mình cắt không phải để phá cây, mà để cây bật ra nhiều nhánh mới hơn. Còn nếu nhà có gốc hơi ẩm, hơi râm, lá lốt là một lựa chọn rất đáng trồng. Lá lốt gần gũi với bữa cơm Việt lắm. Cuốn thịt, nấu canh, xào, nướng, món nào cũng có mùi thơm riêng. Nó không cần nắng gắt cả ngày, nên những góc vườn hơi khuất nắng, dưới tán cây thưa hoặc cạnh mép tường ẩm vừa phải, lá lốt có thể sống khá ổn. Nhưng lá lốt cũng có tính bò lan. Nếu vườn nhỏ, các bác nên trồng trong bồn, trong chậu rộng hoặc khoanh vùng lại. Đừng để nó bò tự do, rồi sau này lấn sang cây khác. Lá lốt thích ẩm, nhưng không thích úng. Mùa mưa, nhớ để đất thoát nước. Mùa nắng gắt thì tránh chỗ nắng cháy cả ngày. Chỉ cần 3 loại này thôi: hẹ, rau ngót, lá lốt, khu vườn đã bắt đầu có chất gia đình rồi. Không cầu kỳ, không đắt tiền, nhưng dùng được thật. Sau nhóm cây nền tảng, cô bà muốn nói đến bạc hà và húng lủi. Đây là hai loại rất dễ làm mình thích, vì chỉ cần một chậu nhỏ thôi là bữa ăn, ly nước, đĩa gỏi đã thơm hơn nhiều. Bạc hà dùng pha nước chanh, làm trà, làm nước trái cây, ăn kèm món cuốn đều hợp. Húng lủi thì khỏi nói, món gỏi, bún, lẩu, đồ cuốn mà có vài nhánh rau thơm nhà trồng thì cảm giác sạch sẽ và ngon miệng hơn hẳn. Hai loại này khá dễ nhân giống bằng cành, cắm xuống đất ẩm, đủ sáng, cây bén rễ rồi lên rất nhanh. Nhưng chính vì dễ sống nên phải trồng có kiểm soát. Nếu thả bạc hà xuống đất vườn nhỏ, nó có thể bò lan ra rất rộng. Lúc đầu thì vui vì thấy cây mọc khỏe, sau vài tháng lại phải đi nhổ bớt. Tốt nhất là trồng bạc hà, húng lủi, trồng chậu riêng hoặc thùng riêng. Đất cần ẩm nhưng không được bí nước, nắng sáng là đẹp nhất. Nếu đặt trên sân thượng quá nóng, nắng chiều hắt vào, cây dễ héo rũ, lá nhỏ và kém thơm. Với rau thơm, bí quyết là đừng để cây vươn dài rồi già cỗi, cứ cắt ngọn đều, vừa để dùng, vừa kích cây ra nhánh. Một cây rau thơm được cắt đúng sẽ thành bụi dày, non và đẹp hơn rất nhiều so với cây để mặc cho mọc dài. Mồng tơi cũng là một cây rất đáng có, nhất là ở vùng nóng. Canh mồng tơi nấu cua, nấu tôm, nấu thịt bằm, nấu với mướp toàn là món quen của người Việt. Mồng tơi thích khí hậu nóng ẩm, lớn nhanh, dễ ăn. Nếu có dạng nhỏ, dây leo hoặc hàng rào, các bác có thể trồng để hái ngọn thường xuyên. Nhưng mồng tơi cần được dẫn leo gọn gàng, đừng để cây bò lung tung dưới đất, vừa bẩn lá, vừa dễ bị ốc sên, sâu bệnh. Với nhà phố, một thùng xốp và một khung lêu nhỏ là đủ, không cần dàn quá to, chỉ cần chắc, thoáng, dễ hái. Muốn mồng tơi ngon, đừng chờ dây già mới hái. Hái ngọn non đều đặn, cây sẽ ra nhánh mới. Nếu để quá già, thân xơ, lá cứng, ăn sẽ không còn ngon nữa. Khi cây ra hạt, có thể giữ lại ít hạt già để mùa sau gieo tiếp. Những cây như bạc hà, húng lủi, mồng tơi cho mình một bài học rất thực tế. Cây dễ sống là điều tốt, nhưng vườn nhỏ thì phải có ranh giới. Làm vườn không chỉ là trồng cho cây mọc, mà còn là sắp xếp sao cho sau này mình chăm nhàn, hái tiện, nhìn gọn. Khi trong vườn đã có rau ăn lá và rau thơm cơ bản, các bác có thể thêm vài cây gia vị lâu năm. Nhóm này không cho mình cả rổ rau, nhưng chỉ cần một ít thôi là món ăn khác hẳn. Hương thảo là một ví dụ rất rõ. Nếu nhà hay làm món nướng, áp chảo,
nướng cá, nướng gà, nướng thịt thì một nhánh hương thảo nhỏ đã làm món ăn thơm lên rất nhiều. Trồng một chậu hương thảo khỏe trong nhà, lúc cần chỉ cần cắt một nhánh, không phải đi mua cả bó ngoài siêu thị. Nhưng hương thảo là cây không thích được thương quá mức. Nhiều bác làm chết hương thảo vì tưới quá nhiều. Thấy trời nắng cũng tưới, thấy cây đứng im cũng tưới, ngày nào cũng tưới. Cuối cùng, đất lúc nào cũng ướt, rễ bị bí, cây hỏng. Hương thảo thích nắng, thích thoáng, thích đất ráo. Trồng cây này phải nhớ, đừng chăm như chăm rau muống. Chậu phải thoát nước tốt, mùa mưa nên kê cao, tránh để nước đọng. Nếu nhà quá thiếu nắng, cây cũng khó khỏe. Cỏ xạ hương cũng tương tự, lá nhỏ, mùi thơm nhẹ, hợp món nướng và món áp chảo. Nhưng nó cũng cần đất thoáng, không chịu úng lâu. Những cây gia vị kiểu này không cần tưới theo lịch cứng nhắc. Hãy nhìn đất, nhìn cây. Đất còn ẩm thì khoan tưới, chậu còn nặng nước thì để cây thở. Nếu các bác muốn một cây dễ hơn, ít rủi ro hơn thì nha đam rất đáng trồng. Nha đam chịu hạn tốt, trồng chậu được, không cần chăm nhiều, nhà có nắng. Có một góc sân nhỏ, đặt vài chậu nha đam, nhìn vừa sạch vừa tiện. Có thể dùng để nấu chè, làm nước uống, hoặc đơn giản là cây dự phòng trong vườn. Nhưng nha đam cũng sợ úng. Cây mỏng nước vốn đã giữ nước trong lá nên không cần tưới liên tục. Đất phải thoát nước, chậu phải có lỗ. Mùa mưa không để cây ngâm trong nước. Với nha đam, đôi khi chăm ít lại tốt hơn chăm quá tay. Những cây gia vị và cây hữu ích này làm khu vườn có chiều sâu hơn. Không chỉ là có rau để no bụng, mà còn có hương vị, có mùi thơm, có sự tinh tế trong bữa ăn. Một nhánh hương thảo, vài lá bạc hà, một bệ nha đam, nghe thì nhỏ thôi, nhưng nó làm mình thấy khu vườn thật sự gắn với đời sống hàng ngày. Nếu nhà có giàn, hàng rào hoặc một góc sân rộng hơn, các bác có thể nghĩ đến cây leo. Trong đó, su su là một loại rất hấp dẫn. Su su cho cả ngọn lẫn quả. Ngọn su su xào tỏi rất ngon. Quả su su luộc, xào, nấu canh đều dễ ăn. Ở những vùng mát như Đà Lạt, Sapa, Mộc Châu, Tam Đảo hoặc những nơi khí hậu dịu, su su có thể phát triển rất mạnh. Nhưng nếu ở vùng quá nóng, nắng gắt kéo dài, su su không phải lúc nào cũng dễ. Vì vậy, các bác đừng nghe ai nói trồng su su một lần ăn mãi rồi áp dụng y nguyên. Nhà mình khí hậu thế nào thì phải thử nhỏ trước. Nếu cây hợp, mình mở rộng sau. Nếu không hợp, mình chuyển sang cây khác. Với cây leo, giàn phải tính từ đầu, đừng để cây bò tùm rồi mới dựng giàn. Lúc đó vừa rối, vừa dễ gãy dây. Một cái giàn không cần quá cầu kỳ, nhưng phải chắc, thoáng, dễ hái và không chê hết nắng của các cây phía dưới. Dâu tây cũng là cây nhiều bác thích, nhất là nhà có trẻ nhỏ. Chậu dâu có hoa, có quả đỏ, nhìn rất vui mắt. Nhưng dâu tây không phải cây dễ cho mọi vùng ở Việt Nam. Nó thích khí hậu mát, nắng dịu, đất thoát nước tốt. Ở vùng cao hoặc mùa mát thì dễ hơn, còn nơi nóng quanh năm trồng được nhưng phải chăm kỹ hơn nhiều. Vậy nên với dâu tây, cô ba xem nó như cây thử nghiệm, cây làm đẹp, cây để học thêm kinh nghiệm. Đừng đặt kỳ vọng quá lớn nếu nhà mình quá nóng. Nếu trồng, hãy chọn chỗ có nắng sáng, tránh nắng chiều gắt, chậu thoát nước tốt và hạn chế để quả chạm đất ướt. Măng tây thì lại cần một kiểu kiên nhẫn khác. Măng tây không dành cho người muốn trồng tháng này, tháng sau ăn ngay. Nó cần thời gian phát triển bộ rễ. Nếu trồng từ hạt, giai đoạn đầu phải để cây lớn khỏe, không nên thu hoạch vội. Nhưng khi luống măng đã ổn định và đúng điều kiện, đây là cây có giá trị lâu dài. Măng tây cần nắng, đất sâu, thoát nước tốt và sự chăm sóc đều. Nếu nhà có đất vườn, muốn đầu tư một luống dài hạn, các bác có thể tìm hiểu. Nhưng nếu chỉ có ban công nhỏ, ít thời gian, người mới bắt đầu thì cô ba nghĩ nên ưu tiên những cây dễ hơn trước. Nhóm này rất đáng trồng, nhưng không nên trồng theo phong trào. Cây lâu năm không phải cứ mua về là thành tài sản của khu vườn. Chỉ khi nó hợp với đất, nắng, nước và thời gian chăm của mình, nó mới thực sự đáng giữ lại lâu dài. Nghe tới đây, có thể nhiều bác sẽ muốn trồng hết, nhưng thật lòng mà nói, đừng làm vậy ngay từ đầu. Một khu vườn tốt không phải là khu vườn có thật nhiều chậu cây. Một khu vườn tốt là nơi cây nào cũng có lý do để tồn tại.
mình biết trồng nó để làm gì, đặt ở đâu, chăm thế nào, khi nào hái. Nếu nhà chỉ có ban công nhỏ, các bác hãy bắt đầu với một chậu hẹ, một chậu bạc hà hoặc húng lủi, thêm một chậu nha đam. 3 loại này gọn, dễ dùng, không cần diện tích lớn. Chỉ cần chăm 3 chậu này sống khỏe, các bác đã học được rất nhiều về nắng, nước và đất trong nhà mình. Nếu có thêm thùng xốp, hãy thử mồng tơi với một giàn nhỏ. Nếu có sân hoặc vườn sau nhà, thêm rau ngót và lá lốt. Nếu ở vùng mát, có thể thử dâu tây hoặc su su. Nếu thích nấu món nướng, thêm hương thảo, nhưng nhớ phải trồng thật thoáng và đừng tưới quá tay. Một mẹo rất đơn giản là đặt cây ở nơi các bác hay đi qua. Cây gần bếp, gần lối ra sân, gần vòi nước, thường được chăm tốt hơn. Cây bị đặt khuất một góc, lâu ngày không ai nhìn tới, rất dễ bị quên. Làm vườn gia đình phải thuận tiện trước đã. Khi thu hoạch cũng đừng tham, hái vừa đủ bữa thôi. Chừa lại lá cho cây quang hợp, chừa lại thân gốc khỏe để cây ra đợt mới. Rất nhiều cây lâu năm bị yếu, không phải vì khó trồng, mà vì bị hái quá mạnh, cắt quá sát, rồi đất lại không được bồi thêm dinh dưỡng. Sau một thời gian, hãy trả lại cho đất một chút, thêm phân hữu cơ hoai, phân trùng quế, ít đất mới, lá khô mục, rơm mục nếu có. Mình lấy đi lá, ngọn, quả thì cũng nên bù lại cho đất. Đất khỏe thì cây khỏe thì người trồng mới nhàn. Làm vườn nhẹ công không có nghĩa là không làm gì, nó có nghĩa là mình chọn đúng cây ngay từ đầu, đặt đúng chỗ, chăm đúng mức, để sau này đỡ phải làm lại quá nhiều. Một bụi hẹ nhỏ có thể cho nhiều bữa canh. Một cây rau ngót sau bếp có thể đi cùng gia đình qua nhiều mùa. Một gốc lá lốt làm món ăn dân dã thơm hơn. Một chậu bạc hà khiến ly nước mùa hè dễ chịu hơn. Một giàn mồng tơi làm bữa cơm ngày nắng trở nên mát lành hơn. Một chậu nha đam đứng yên đó, ít đòi hỏi, nhưng lúc cần lại rất hữu ích. Những thứ này không làm khu vườn thay đổi chỉ sau một đêm, nhưng nó tạo ra một cảm giác rất quý. Cảm giác trong căn nhà mình luôn có một chút gì đó tự chủ. Cần một nắm rau, mình có thể tự hái. Cần vài lá thơm, mình không phải mua cả bó. Muốn dạy con trẻ về cây cối, chỉ cần dẫn ra góc sân, chỉ cho con thấy cây hôm trước cắt rồi, hôm nay lại mọc. Nếu mới bắt đầu, các bác đừng áp lực phải trồng đủ mọi loại. Chỉ cần chọn 3 cây hợp với nhà mình nhất, chăm cho nó sống khỏe. Khi đã hiểu góc vườn của mình rồi, lúc đó mở rộng cũng chưa muộn. Làm vườn là chuyện đường dài, không cần vội. Mỗi vùng ở Việt Nam sẽ có kinh nghiệm riêng. Miền Bắc có mùa lạnh, miền Nam nóng ẩm quanh năm, miền Trung nắng gió mạnh hơn, vùng cao lại hợp với những cây ưa mát. Vì vậy, nếu các bác đang trồng loại cây nào mà chỉ trồng một lần nhưng ăn được nhiều năm, hãy bình luận bên dưới để cô Ba và mọi người cùng học hỏi. Nếu thấy video hữu ích, các bác nhớ đăng ký kênh Cô Ba Garden để cùng cô Ba tiếp tục làm những khu vườn nhỏ nhưng dùng được thật. Còn nếu các bác muốn cô Ba làm tiếp một video về cách bố trí một góc vườn lười cho nhà phố chỉ bằng thùng xốp, chậu cũ, ít đất và ít vốn, hãy để lại bình luận vườn lười. Cô Ba sẽ làm tiếp một phần thật thực tế để dù nhà nhỏ, ít thời gian, mình vẫn có thể bắt đầu xây một khu vườn bền vững cho căn bếp gia đình.